Chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm cái video để hướng dẫn cũng như là chia sẻ lại cho mọi người cái cách để mà mình kiểm tra chất lượng của một viên pin. Thì ở đây á, mình có một cái cell pin. Thì cell pin này là cell pin Event. Đấy, cái này là thường á, những cái cell pin một số nhà sản xuất họ sẽ ghi hầu hết các cái thông số ở trên cái vỏ này, nhưng mà tuy nhiên cũng có một số nhà sản xuất họ sẽ không ghi cái thông số trên cell pin nhá. Ở đây thì mình có thêm một cục đó là Samsung ICR 18650. Cái này nó cũng không ghi chi tiết. Thì cái pin này là pin cũ nha các bạn, hai bên này đều là pin cũ. Thì pin cũ thì mình mới phải kiểm tra cái chất lượng của bên pin để xem nó còn khoảng bao nhiêu. Còn pin mới á, thì nhà sản xuất họ sẽ công bố những cái thông số này ở trên mạng các bạn, ở trên trang web ấy. Các bạn có thể lên trang web, các bạn tìm kiếm cái tìm kiếm cái thông số của viên pin này, bạn nhập cái tên của viên pin này vào thì ở trên đó họ sẽ show ra những cái thông số của viên pin. Tuy nhiên đối với pin cũ á, thì mình kiểm tra mình muốn biết được cái chất lượng của viên pin này thì mình phải kiểm tra. Thì pin này thì nó sẽ có 4 cái thông số quan trọng để mình kiểm tra thì mình sẽ biết được cái chất lượng của pin nó như thế nào nhá. Thì cái thông số đầu tiên á, các bạn để ý cho mình là chính là điện áp của viên pin này. Nó lúc sạc đầy á là nó sẽ là 4,2V, còn điện áp trung bình là 3,7V, còn điện áp mà xả cạn là 3V cho đến 3,2V, tùy từng cái tiêu chuẩn của nhà sản xuất đưa ra. Hoặc là mình có thể đo ở mức 3,2V để cho cái viên pin này tránh tình trạng xả quá cạn thì cái tuổi thọ nó không được lâu các bạn ạ. Đấy, đó là thông số thứ nhất. Còn cái thông số thứ hai á, ở đây á, là chính là dung lượng pin. Thì dung lượng pin á, thì nó tính bằng mAh. Dung lượng pin tức là cái sức chứa của viên pin này các bạn, nó chứa được bao nhiêu điện đấy. Thì nếu mà cái dung lượng càng cao thì đương nhiên thì nó sẽ sử dụng được lâu rồi. Đấy, nhưng mà tuy nhiên trong quá trình mình sử dụng một thời gian ấy, pin này pin cũ thì nó sẽ cái dung lượng pin nó sẽ bị sức chứa dung lượng pin nó sẽ bị giảm dần. Tuy mình sạc đầy nhưng mà nó lại không đầy được, tại vì nó sẽ giảm dần. Đấy. Rồi cái thông số thứ ba tiếp theo là cái thông số nội trở của viên pin. Thì nội trở viên pin nó sẽ có từ 1 cho đến 100. Đấy. Thì cái này là thường là không có ai quy định được cái nội trở này là bao nhiêu là nó còn xài tốt đâu, nhưng mà theo cái kinh nghiệm mình sử dụng pin thì mình sẽ lấy cái thông số là từ 1 đến 100. Tức là khi viên pin này mới sản xuất ra, mới xuất xưởng luôn đấy, thì là nó sẽ có nội trở dao động từ 1 cho đến 3 ohm. Đấy. Thì trong quá trình sử dụng thì cái nội trở nó càng cao thì chứng tỏ là cái viên pin này đang sử dụng nhiều rồi. Đấy. Rồi thì bây giờ mình sẽ tiến hành đo thử cho các bạn xem nhé. Thì ở đây mình có một cái máy đo nội trở. Máy này là máy RC3563. Cái này thì mình mua ở bên Shopee đấy, tầm 500 mấy 600 ngàn, hơn 600 ngàn, gần 700 đấy các bạn. Đấy, bây giờ mình sẽ khởi động cái máy này lên. Mình sẽ gắn viên pin này vào. Thì lúc mình gắn là mình sẽ không phân biệt đầu âm hay đầu dương nhé. Đây, viên pin này nó có thông số nội trở là 20 ohm. Thì 20 ohm tức là cái viên pin này đã qua sử dụng rồi. Thông số tiếp theo các bạn có thể thấy là 3,4V. Thì thông số này là sau cái cục pin này là mình đã dùng rồi á, có nghĩa là mình đã sử dụng rồi, nó sẽ bị cạn pin đi thì cái số điện áp nó cũng sẽ giảm. Nếu mà mình sạc đầy điện áp nó sẽ lên 4,2V. Đấy, thì mình đã biết được hai cái thông số rồi. Cái thông số này nội trở còn 20 thì mình đánh giá là cái viên pin này còn xài rất là tốt các bạn. Rồi tiếp theo là mình sẽ dùng cái mạch này để mình đo dung lượng pin. Đây, mạch này thì
một mạch này sẽ đo được 1 viên. Thì để đo được cái viên pin này thì các bạn mình phải sạc đầy viên pin này nhá. Đây là bên này mình có cái mạch sạc pin. Đấy, mạch sạc này gồm hơn 40 khay. Còn đây là mạch này, mạch đo dung lượng pin là của mình hiện tại đang có 12 mạch. Đấy, tại vì mình làm số lượng nhiều á, nên là mình mới gắn nhiều cái mạch như thế này. Chứ thực hiện nếu mà các bạn nếu mà muốn đo cái viên pin này ở nhà thì các bạn chỉ cần mua một mạch này thôi. Mạch này mua trên Shopee nó tầm rơi vào 30 mấy ngàn đấy. Đấy, thì mạch này mình sẽ đo được cái dung lượng pin. Rồi, cái thông số tiếp theo nha, thì đó chính là cái dòng xả của viên pin. Thì dòng xả của viên pin này á, thì nó sẽ có một cái mạch đo. Cái mạch này hiện tại mình chưa có các bạn. Nhưng mà có một cách nữa là mình hay dùng, đó là mình sẽ lên mạng mình search cái thông số của cái viên pin này để xem nó có cái dòng xả là bao nhiêu. Thì dòng xả này á thì nó sẽ phụ thuộc vào cái dung lượng tối đa của cái viên pin này. Ví dụ như là nhà sản xuất đưa ra cái thông số dòng xả của viên pin này là 2C chẳng hạn. Có cái 2C, có cái 5C, thì mình cứ lấy ví dụ là 2C đi. Thì 2C, nhưng mà dung lượng của cái viên pin này ở thời điểm gọi là cái pin này pin cũ mà nó chỉ còn 2000 thôi. Lúc mới thì nó là 3000, nhưng mà mình đặt cũ rồi nên nó chỉ còn 2000 thôi. Nghĩa là bạn sẽ lấy 2C, cái thông số của nhà sản xuất đưa ra là 2C, mình nhân với cái dung lượng thực là đang còn là 2000, là có nghĩa là 2 x 2 bằng 4, có nghĩa là cái viên pin này có dòng xả là 4A. Đấy, nếu mà cái viên pin này có dung lượng là 3000 mAh thì mình sẽ lấy 2C nhân với 3, tức là 6. Cái dòng viên pin này có dòng xả là 6A. Đấy, thì nó rất là đơn giản như vậy thôi. Thì đó là tất cả đó là 4 bước, 4 cái thông số mà để mình đánh giá và kiểm tra cái chất lượng của viên pin này. Thì mình đã chia sẻ cho hết cho